Xin chào các bạn, đây là một chuỗi series các video hướng dẫn lắp bài triển khai dịch vụ ADCS Active Directory Certificate Services trên Windows Server với Standalone root CA và sub CA. Mình sẽ để English caption bên dưới. Vậy tại sao lại sử dụng Standalone root CA? Có rất nhiều lý do. Bảo mật là điều quan trọng nhất. Tất nhiên bạn không muốn server root CA bị vấn đề hoặc private key bị lộ. Điều này sẽ làm mất hiệu lực các certificate trong công ty của bạn và yêu cầu các certificate phải được phát hành lại. Cách tốt nhất để bảo vệ server root CA là để nó offline và không thể truy cập được. Series này sẽ sử dụng một môi trường AD đơn giản và cơ bản cho bài lab PKI với Windows Server. AD domain được sử dụng trong series này là declare.local. Tổng cộng mình có 3 Windows Server và một Windows Workstation để build và test bài lab này. Server tên CA01 là sub CA. Server tên CA01 là sub CA cài run ADCS. Nó được dùng để phát hành các certificate trong domain. Ngoại trừ root certificate thì nó sẽ được phát hành bởi root CA. Tiếp theo, server tên DC01 là domain controller, dùng để phân phối các certificate cho domain bằng cách sử dụng GPO. Server tên root CA. Server tên root CA thì cài ADCS và là standalone CA. Nó được dùng để tạo root certificate và cũng được sử dụng để ký các certificate cho sub CA. Server root CA này sẽ được tắt sau khi cấu hình tất cả mọi thứ xong và trừ khi có sự cố với sub CA hoặc CRL cần được update. Nó không phải là member của domain declare.local. Tiếp theo, Win10 Workstation là một VM trong domain được sử dụng để test certificate được phát hành bởi CA, thì kiểm tra nó có đang hoạt động tốt và cũng để kiểm tra triển khai certificate qua GPO có hoạt động tốt hay không. Thông số network cho những VM trong bài lab này sử dụng là 10.100.1.0/24. Vì chỉ có vài VM trong lớp mạng này nên tất cả các địa chỉ IP được set static và không có DHCP server. Đây là tổng quan của bài lab này. Chúng ta có một root CA và một sub CA trong sơ đồ. Cấp chứng chỉ 2 cấp. Root CA Certificate được cấp hết hạn sau 10 năm và server root CA nên được bật lại online sau mỗi 52 tuần để cập nhật CRL. Sub CA Certificate được cấp hết hạn sau 5 năm. Chứng chỉ này dùng để ký tất cả các certificate được phát hành trong domain declare.local. Không như server root CA, server này sẽ luôn được bật online. Tất cả certificate được phát hành bởi sub CA thì giới hạn chỉ 1 năm. Hầu hết các nhà cung cấp SSL certificate đều giới hạn 1 năm vì mục đích security. Điều này là bắt buộc để các nhà cung cấp certificate update các công nghệ và bảo mật hiện đại giúp bảo vệ người dùng. Mặc dù bài lab này chỉ cấp chứng chỉ cho nội bộ nhưng mà mình vẫn nên tuân thủ theo quy tắc. Và đó là phần giới thiệu của bài lab. Các bạn nhớ nhấn like và theo dõi các video tiếp theo của bài lab. Xin cảm ơn.